Công tác đang lốc uốn thử chiếc máy uốn 40 CNC trước khi đưa về nhập khẩu về Việt Nam anh em nhé. Đấy, đầu tiên thì cũng test cái công đoạn bình thường là sẽ đưa cái tấm inox vào, sau đó là chiếc máy nó sẽ đẩy vào bẻ mép này. Anh em đang thấy công đoạn nó sẽ bắt đầu bẻ lên này. Đấy, cái trục số 4 này bẻ lên. Đấy, ấn lên và sau đó là cứ đẩy thẳng lên để uốn nốt cạnh còn lại thôi. Đấy, thì cái này đang uốn inox anh em nhé, lốc một cái là thành hình xong luôn, chứ không cần dùng cái con máy 30 mà phải lăn đi lăn lại nhiều lần nữa. Đấy, công tác kiểm tra test để xem đạt cái độ chuẩn xác yêu cầu chưa. Ok như này xong rồi thì sẽ đóng gói máy và nhập khẩu về Việt Nam nhé. Anh em mà cần những cái công nghệ máy lốc tôn 40 tự động như này thì liên hệ cho em Dũng, em sẽ hỗ trợ tư vấn chuyên sâu cho anh em nhé. Rồi, cảm ơn anh em.